Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ thuộc lòng hình dáng của âm cùa mà còn có thể tự mình đọc dễ dàng câu như quê, bé, có, quả, thị. Hôm nay cô sẽ bật mí về đôi bạn thân thiết nhất trong bảng chữ cái, đó là bạn chữ Quy và bạn chữ U. Hai bạn ấy lúc nào cũng nắm tay nhau thật chặt để tạo thành âm cùa đấy. Cô sẽ giúp các con chinh phục cách đánh vần siêu tốc cùng âm cùa một cách cực kỳ đơn giản. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Các con hãy nhìn xem, một cặp bạn thân thiết nhất đã xuất hiện rồi đây. Khi anh Quy và em U cùng đồng hành hiện lên, chúng mình sẽ có bạn cùa đấy. Hai bạn này lúc nào cũng như hình với bóng, không hề tách rời, luôn nắm tay nhau để tạo nên âm cùa. Các con hãy đọc thật hay cùng cô nào. Cùa. Cùa, a, qua, huyền, quà. Cùa, a, qua, huyền, quà. Cùa, a, qua, hỏi, quả. Cùa, a, qua, hỏi, quả. Cùa, a, qua, nặng, quạ. Cùa, a, qua, nặng, quạ. Cùa, e, que. Cùa, e, que. Cùa, e, que, hỏi, quẻ. Cùa, e, que, hỏi, quẻ. Cùa, ê, quê. Cùa, ê, quê. Cùa, ê, quê, sắc, quế. Cùa, ê, quê, sắc, quế. Cùa, y, quy. Cùa, y, quy. Cùa, y, quy, huyền, quỳ. Cùa, y, quy, huyền, quỳ. Cùa, y, quy, sắc, quý. Cùa, y, quy, sắc, quý. Cùa, y, quy, hỏi, quỷ. Cùa, y, quy, hỏi, quỷ. Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé. Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật rõ ràng một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu! Cùa, a, qua, huyền, quà. Cùa, a, qua, hỏi, quả. Cùa, a, qua, nặng, quạ. Cùa, e, que.
Của e que hỏi quẻ. Của e quê. Của e quê sắc quế. Của y quy. Của y quy huyền quỳ. Của y quy sắc quý. Của y quy hỏi quỷ. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Vờ o vo hỏi vỏ. Của e quê sắc quế. Đờ a đa ngã đã. Khờ ô khô. Vỏ quế đã khô. Bờ e be sắc bé. Cờ o co sắc có. Di o do hỏi giỏ. Của a qua huyền quà. Tờ o to. Bé có giỏ quà to. Của e quê. Bờ e be sắc bé. Cờ o co sắc có. Của a qua hỏi quả. Thờ y thi nặng thị. Quê bé có quả thị. Bờ e be sắc bé. Cờ o co sắc có. Của e que. G ô gô ngã gỗ. Khờ ô khô. Bé có que gỗ khô. Chờ u chu sắc chú. Của a qua nặng quạ. Cờ o co sắc có. Của a qua hỏi quả. Khờ e khê sắc khế. Chú quạ có quả khế. Của a qua hỏi quả. Bờ y bi sắc bí. Ngờ ô ngô. Của y quy sắc quý. Di a ra sắc giá. Quả bí ngô quý giá. Bờ ô bô sắc bố. Chờ o cho. Bờ e be sắc bé. Vờ e vê huyền về. Của e quê. Bố cho bé về quê. Các con ơi, đến đây chúng mình mới chỉ học âm của khi kết hợp với các nguyên âm đơn, nên việc đánh vần vẫn rất dễ, đúng không nào? Nhưng bạn của vẫn còn một điều rất đặc biệt cần lưu ý đấy. Khi kết hợp với các nguyên âm ghép bắt đầu bằng chữ U, sẽ có một bí mật nhỏ khiến nhiều bạn bị nhầm lẫn. Cô sẽ bật mí bí mật này trong chuỗi video đánh vần siêu tốc phần tiếp theo trên kênh Điểm 10 cùng bé. Các con và ba mẹ hãy cùng đón xem để chúng mình không bị bối rối khi gặp nhé. Tuyệt vời, vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập, cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.